Đây là máy cắt giấy với lưỡi dao cực kỳ sắc bén. Có thể thấy người vận hành thậm chí còn đưa tay vào gần lưỡi dao, vậy tại sao người ta không sợ bị cắt trúng? Thật ra cỗ máy này được trang bị cơ chế bảo vệ kép đặc biệt. Các kỹ sư đã thử nghiệm và điều chỉnh liên tục, mục đích cuối cùng là để loại bỏ những rủi ro tiềm ẩn và tránh các trường hợp bồi thường tai nạn lao động. Nút điều khiển lưỡi dao là nút liên động, hai tay người dùng phải nhấn đồng thời cả hai nút và giữ nguyên thì lưỡi dao mới hạ xuống, chỉ cần buông một trong hai nút thì lưỡi dao sẽ dừng lại ngay lập tức. Điểm thông minh trong thiết kế này là khoảng cách giữa hai nút được tính toán bằng chiều dài cánh tay của một người trưởng thành. Điều này đã ngăn chặn những người sáng tạo nghĩ ra cách nhấn cả hai nút chỉ bằng một tay. Ngoài ra trong khu vực dọc theo đường kẻ đỏ trên máy được lắp 3 cảm biến hồng ngoại. Chỉ cần một trong 3 phát hiện ra vật thể lạ, lưỡi dao sẽ dừng lại ngay lập tức. Với cơ chế bảo vệ kép này, nguy cơ tai nạn lao động như việc đứt tay được giảm thiểu tối đa.